Trang, hôm nay mình đi uống ở đây nhé. Yes, anh mình chứ không đi phải là đi. Trang anh mời em đi uống. Thì cái kỳ vọng nó khác. Ok. Ôi tiếng Việt quản lý kỳ vọng. Anh nhớ. Anh Leo ơi, lâu rồi em chưa có dịp mời Trang, hôm nay để cho em mời Trang nha. Ôi xí nhưng mà mấy lần trước anh cũng mời em mà. Đâu có gì đâu, bình thường anh vẫn uống nhiều hơn thì anh thích thì anh mời. Lúc nào anh cũng nói câu đó với tất cả mọi người mà. Thôi nhưng mà em cảm thấy thích chia bill hơn cơ, em không thích anh mời hoài không được. Ủa tại sao vậy? Bộ anh tính múc em hả? Thôi bây giờ anh thấy hơi căng rồi đó. Thôi hôm nay để quán mời đi nghe. Để quán đãi hai bạn hôm nay đi. Chầu này. Hay sao? Ok ha. Trời ơi. Nhưng mà anh thấy hình như là nếu mà hai bạn đã mâu thuẫn cái chuyện này rồi, chắc cũng có rất là nhiều người mâu thuẫn chuyện này đúng không? Nghĩa là đi bar hay là đi chơi thì ai nên trả tiền? Em cũng đồng ý nha. Nhất là cho dù là người lạ hay người quen đi chăng nữa thì nó vẫn luôn luôn là một chủ đề muôn thuở. Bởi vì anh Dustin và Trang biết nhau quá lâu rồi mà vẫn còn mâu thuẫn chuyện đó thì anh nghĩ là cái chủ đề cũng khá hay đó. Đúng. Vậy thì chúng ta sẽ nói về chủ đề đi bar ai trả tiền trong cởi mở happy hour ngày hôm nay. Chốt luôn. Dạ. Trước tiên thì xin chào mọi người đang đón xem cởi mở happy hour. Đây là một podcast xoay quanh đề tài nightlife nơi mà Dustin, Minh Trang và bartender Leo sẽ bóc tách mọi khía cạnh của văn hóa đi bar cùng với những ly cocktail hấp dẫn. Dạ xin cảm ơn nhà tài trợ Jakarta đã đồng hành với lại tập cởi mở happy hour ngày hôm nay. Cho dù là món đầu tiên đi chăng nữa cũng đừng quên rằng là xin đừng share những cái content này cho các bạn dưới 18 tuổi nha. Không những là uống có trách nhiệm, hãy share có trách nhiệm mọi người nhé. Rồi hôm nay mình khởi đầu với lại nhẹ nhàng cho Trang thôi ha, với lại Cuba Libre. Voilà. Cuba Libre. Có rượu rum, có nước chanh và có Coca-Cola. Dạ. Cái này làm em liên tưởng đến một ly trà Lipton nè. Nhìn giống ha, nhìn cái màu giống ha. Fresh rồi em có nên bắt vào không? Nếu mà em thích chua thì bắt vào thêm. Rồi, hôm nay chúng ta đến với cái chủ đề là đi bar ai trả tiền vẫn như thường lệ. Ở phần đầu tiên là mình sẽ bóc tách những cái lời đồn. Lời đồn đầu tiên, ai mời thì người đấy trả tiền. Cũng tùy nha. Em cũng thấy tùy. Ví dụ như là mời mà có nói trước là ok hôm nay là nhân dịp một cái gì đó thì tôi mời mọi người nha thì ok. Còn cái chuyện mà kiểu giống như là hôm nay đơn giản là muốn đi uống và kiểu ê hôm nay đi uống được không thì em không nghĩ là ai mời phải trả tiền. Anh thì nếu mà anh nhìn với góc độ là hẹn hò đó, hay là mời một bạn nữ đi uống hay là đi đốt kỳ đâu, và đặc biệt là đi bar thì anh sẽ luôn là người trả tiền. Tại vì anh thấy chuyện đó người phụ nữ họ xứng đáng mà. Nếu là một người đàn ông thì đàn ông thì anh sẽ không có hẹn hò đàn ông là chắc chắn rồi. Còn nếu mà đối tác thì dĩ nhiên mình mời mình vẫn trả tiền, anh đồng ý với chuyện đó. Còn bạn bè thì nó lại một câu chuyện khác, nó sẽ giống như Trang vừa nói là tùy mối quan hệ của anh đối với người chính đó. Xác rồi. Tùy vào cái dịp. Nếu là dịp quan trọng thì ok mình có thể nếu mà người ta mời đến tiệc của người ta sinh nhật hay là cái tiệc gì mà người ta đứng chủ trì thì mình không thể dành trả tiền được. Nhưng mà thường là phải báo trước là hôm nay được mời là không phải trả tiền, chứ em không bao giờ mang theo một cái tâm lý là được mời. Cái kiểu mày không có trả tiền nha, không có đòi trả tiền nha, kiểu vậy. Thấy cũng được mà, hợp lý mà. Nếu mà thân thiết thì cái nói trước hẳn luôn. Thẳng dạ thẳng ngay từ đầu. Còn nếu như mà bảo rằng là đi hẹn hò thì chắc chắn 100% là em sẽ để cho đối phương trả tiền. Lý do là tự nhiên trời ơi tôi đã phải tốn bao nhiêu thời gian để trang điểm mà trát lên bao nhiêu đây mặt là biết bao nhiêu đây tiền rồi foundation, eyeliner rồi lipstick đủ thứ các thứ. Xong mình nước hoa này nọ các kiểu. Mình ở đây với một cái sự chuẩn bị rất là đầy đủ và tôn trọng bạn thì mình nghĩ rằng cái việc mà trả một ly nước nó thể hiện cái sự gentleman của bạn thôi. Có một ly nước thôi mà, đúng không? Một chầu nước. Ý là có một lần đầu tiên để mà mình có thể đánh giá được đối phương thôi mà. Đúng. Nhưng mà đúng rồi, nhưng tại vì cái lần hẹn hò đầu tiên nếu mà cả hai đều nghiêm túc và chỉnh chu thì không có ai uống đến quá nhiều ly đâu, đúng không? Vài ly thôi thì nó không thành vấn đề.
Dustin cũng đồng ý là không, Dustin không đồng ý với cái câu là ai mời thì có trả tiền, tại vì cái câu đó không tế nhị một chút nào. Vì nó cần có nhiều điều kiện để soi xét, như là mối quan hệ như là cái dịp đó là dịp gì. Đúng. Vì vậy câu này không nên nói ra, mình nghĩ như vậy. Ai mời người đó trả tiền, một câu hơi lạnh lùng. Nói chung là chỉ trừ cái việc là tụi mình đi date. Đi date thì nó sẽ rõ ràng một tí. Còn nếu như mà bạn bè thì phải nói trước với nhau. Như thế. Còn nhưng mà em có công nhận với anh rằng là khi mà đi gặp khách hàng á thì thường là cái người nào mời thì người đó sẽ là người trả thiệt. Đúng rồi. Công nhận. Nếu như mà em thấy họ kêu em chia bill á, thì một á là thật sự họ không phải là người đi làm ăn. Em xin lỗi. Ai hên quá vậy. Hồi nãy là tại vì tụi mình đang hợp tác với nhau nên anh mời cái chồng này cũng hợp lý đúng không, theo ý của Trang? Không, tức là một là họ là người chưa có đi làm ăn, mà không đi làm ăn, không có tinh chưa tế, đi làm ăn bao giờ, nên là không có sự tinh tế đó, và họ không có biết cái văn hóa của cái việc là khi chúng ta mời nhau đi làm ăn thì sẽ là cái người mời sẽ là cái người trả tiền. Còn hoặc là cái ý thứ hai là cái deal này nó không thành rồi. Vậy cái việc mà chia bill nó chỉ diễn ra nếu như cái đối tác của mình đi cùng đến quán bar đó là bạn bè hoặc là người lạ thôi, hoặc là kiểu họp hành công việc chứ không phải là hẹn hò. Dạ. Thì mới có khả năng là chia bill. Đúng. Vậy cái lời đồn thứ hai là chia đều ra thôi. Cái này thì càng không đồng ý nữa. Tại vì nếu như mà đi chia đều thì nó sẽ chỉ hợp lý khi các bạn đi, giả sử như các bạn chơi đồng. Chơi đồng ở đây là nó đều nhau. Ví dụ các bạn đi club đi, các bạn kêu một chai lớn rồi đó các bạn chia ra thì nó sẽ hợp lý. Còn cái việc mà các bạn đi uống, và nhất là đi uống cocktail ở bar thì không hợp lý, bởi vì cái giá nó sẽ có sự chênh lệch và có người uống nhiều, có người uống ít. Thì chia đều ra nó bất hợp lý khủng khiếp. Nếu mà thay vì là chia đều á thì em sẽ kêu tách bill. Tức nghĩa là ngay từ đầu là đã tách ra riêng rồi chứ không có đợi nữa. Chia đồng chia đều á, đối với anh nó chỉ đúng trong một trường hợp duy nhất thôi, đó là những người bạn rất là thân thiết của anh. Hợp lý. Thì nó không còn cái ngăn cản, không có rào cản gì về những cái bất đồng quan điểm không gì hết. Thì ai uống cái gì cũng được, ai ăn cái gì cũng được, cứ hết cái trận đó thì anh em chia với nhau là sao? Thì cái trường hợp đó, chỉ có duy nhất trường hợp đó mới đúng thôi. Còn đối với Dustin á thì tất nhiên mình không có mối quan hệ hẹn hò trai gái, nhưng mà mình có mối quan hệ hẹn hò dry giữa những người đàn ông, dù có là đồng tính thì vẫn là đàn ông. Và mình vẫn luôn hành xử như một người đàn ông từ đầu đến cuối. Lúc nào mình cũng offer là mình mời họ. Không có nghĩa là mình ép họ là bạn phải nhận cái offer đó, nhưng mà mình đợi cái phản ứng của họ xem là họ sẽ phản hồi với cái câu đó như thế nào. Wow. Vậy tức nghĩa là trong cái mối quan hệ nam nam sẽ không có phải là ai top or ai bottom thì sẽ là người chia bill, sẽ là người tất nhiên là không. Wow. Đó là suy nghĩ không phải của tất cả mọi người, có thể có một nhóm người nghĩ như thế. Okay. Nhưng mà đối với Dustin thì vị trí của bạn ở trên giường nó không quan trọng đến chuyện ai chia bill trả tiền, đúng không? Thú vị quá ha, lần đầu anh biết chuyện này luôn. Ví dụ bạn cho là một người cho vị trí là bottom, còn người là top, cũng không có nghĩa là người này làm kém hơn người bottom phải là kiếm ít tiền hơn người top, là người này có khả năng chi trả nhiều hơn người kia không có. Cho nên vì mình không biết ai có khả năng chi trả nhiều hơn ai thì luôn luôn công bằng từ đầu, là bạn có thể để cho tôi trả tiền hôm nay, ngày lần sau thì bạn sẽ trả tiền. Cái này cũng được nghe. Nếu mà như vậy nó giống như là cái câu là we should have a second date. Chứ nếu mà ngay cái buổi hẹn đầu tiên, dù là con trai với con trai mà kêu chia ra, mình cũng thấy nó không còn là buổi hẹn nữa. Ok. Cũng với mày nói về cái việc chia bill đi ha. Mà nếu mà trong hẹn hò đi, mà cái hôm đó mà kêu chia bill á, là em thấy là bạn là ý là nếu như em mà mở miệng ra kêu là chia bill đi là chúng ta không có ngày thứ hai rồi mọi người. Cái anh vừa nói là cái first date đúng không? Cái ngày hẹn đầu tiên đúng không? Đúng rồi. Anh thấy rồi nha, anh thấy rồi ở đây luôn. Anh sẽ không nói là bạn nào và là người nào đâu, nhưng mà có một cặp nam nữ và hẹn hò ở nhau ở trong này, và hình như là chưa đến một nửa cái cuộc trò chuyện nữa thì bạn gái có vẻ là kiểu hơi khó chịu và bạn đứng lên bạn nói là anh ơi cho em tính tiền cái ly nước của em. Anh nói wow, ok anh hiểu rồi. Thì và bạn đó đi về luôn. Thì anh đã hiểu là như cái Trang vừa nói đó, là cái kết quả của cuộc first date đó là người cái bạn mà không muốn tiếp tục thì bạn sẽ chủ động chi tiêu. Thì có khi nào người phụ nữ thích đến mức mà không để em trả? Cái đó là no, trời ơi, đã càng thích thì càng kiểu
Cảm ơn anh nha, để bữa sau em mời. Tại vì nó là the second day, nó sẽ tạo ra một cái bữa hẹn thứ hai. Trời ơi, tự nhiên đi dành trả anh chi xong rồi hả, người ta nghĩ gì mất công hả, người ta tưởng mình không thích người ta. Thế trong trường hợp nếu mà cái hai người hẹn hò đó, người nam thu nhập kinh tế không bằng cái người nữ thì sao? Em nghĩ nha, với em luôn thì giờ mang cái ý kiến bản thân ra trước đi. Nếu như em đang quen một cái người mà có cái tài chính thấp hơn em, thì ngay cả first day em sẽ thà chọn một cái quán mà nó phù hợp với lại cái khả năng và cái tình hình tài chính của bạn để cho bạn trả. Ví dụ như là sau này mà mình có thể xa hơn với nhau rồi thì có thể là những cái em thấy là em có thể afford được cái này, em trả được và em thích cái trải nghiệm này, em dẫn bạn đi thì em trả thì nó ok. Ví dụ như ra ngoài uống rum faso được. Ok. Qua đó thật sự không có vấn đề gì cả. Anh cũng vậy mà, ví dụ anh muốn hẹn hò cái bạn đó thì mình muốn impress người ta, mình cũng sẽ kiếm một cái chỗ đó nó tốt, nó mắc tiền mà nó cũng phải trong cái điều kiện mà mình có thể chi trả được chứ. Đúng rồi. Không thể nào mà hẹn người ta xong cái điều kiện của tôi là chỉ trả được một nửa thôi thì không được. Đúng rồi, kiểu kỳ lắm, không được quá cố mọi người ơi, cố vừa thôi. Giống như lời đồn là ủa, nó đòi trả cho tao là nó muốn mút tao hả mày? Có không? Mình không nghĩ vậy. No. Ôi trời ơi, thiệt sự luôn nha, là cái việc mà trả tiền nó có rất là nhiều cái ý nghĩa. Ví dụ như vậy nè, nếu như mà em gặp cái người đó mà bình thường đã từng chia bill, nhưng mà sau đó tự nhiên cái khoảng tầm 2-3-4 lần vừa nay họ cứ mời em mãi thôi, thì một là họ muốn mút em, hai á là họ đang có muốn nhờ em một cái gì đó mà họ chưa dám nói. Nice, đúng rồi. Cho nên là thay vì em để họ chia bill thì em sẽ hỏi thẳng vấn đề luôn là bộ có chuyện gì hả đó. Cho nên là thành ra cái việc chia bill em nghĩ là nó cũng có rất là nhiều cái kiểu cái meaning behind, có những cái ý đằng sau của nó, có nhiều trường hợp và hoàn cảnh khác nhau, đúng không? Như vậy cái topic ngày hôm nay nó đi xa hơn rồi đó, là cái việc trả tiền nó không chỉ đơn giản là công bằng hay là như thế nào là thực sự nữa, mà trả tiền nó còn mang hàm ý một cái mục đích. Người muốn trả tiền cho những người khác luôn có một mục đích. Ngay cả ví dụ như em giả sử đơn giản này nha, em không biết là với những bạn nữ mà lỡ các bạn không có kinh tế đi thì sẽ như thế nào, nhưng ví dụ như là đối với em, mặc dù là em có kinh tế để đi uống đi, nhưng cái việc mà được người đàn ông trả tiền á em rất là thích. Trời ơi, em cảm thấy là kiểu như là họ cưng mình như trứng mà hứng mình như hoa, kiểu dễ thương. Trời, I'm a little girl, em như là một đứa con gái nhỏ nhắn đối với họ, thì em thích cái cảm giác như vậy, chứ không có phải là kiểu phải nặng là anh đi thì anh phải trả tiền. Không, em nghĩ là mỗi một cái người mà cho cái việc là họ được trả tiền hay họ trả tiền, họ sẽ có những cái nguyên nhân, có những cái purpose rất là khác nhau. Thì bây giờ mình sẽ đến với phần tiếp theo là phần facts. Let's cheers. Trước khi chúng ta đến với lại phần fact thì không biết là hôm nay phần 2 của chương trình thì anh sẽ phục vụ món gì ạ? Dạ, món đầu tiên hồi nãy thì nó hơi chua chua đó, hơi mát mát, thì món này sẽ ngọt ngào, bắp rang bơ chút xíu. Bắp rang bơ. Thì món này là món signature cocktail của Stir, một trong những signature cocktail của Stir. Nó tên là tên của nó cũng rất là bắp luôn, tên là Lý Cây Ngô. Dễ thương, Lý Cây Ngô. Ủa anh này, cái này có phải lá ngô không? Không, cái này lá dứa. Lá diêu bông. Lá dứa. Tại vì trong thành phần là có lá dứa này, có bắp rang bơ á, với lại rượu rum Jacaba. Không quá ngọt à? Thực ra là khi nghe đến mùi bắp rang bơ em chỉ nghĩ là nó sẽ ngọt lắm, nhưng mà cái này nó ngọt trong cái hương, còn khi uống với cái vị thì vừa. Ngon, dễ thương. I still love him a lot. Tại vì anh Leo thì rất là hay pha cái vị mà Trang uống là vị chua mọi người, cho nên là I love it. Rồi, nói đến phần fact thì theo một cái khảo sát ở Mỹ, họ đã khảo sát khoảng 300.000 người, thì có 63% đàn ông nói là họ nên trả tiền cho lần hẹn đầu tiên, trong khi chỉ có 46% phụ nữ nghĩ như vậy thôi. Wow, vậy là hơn một nửa phụ nữ còn lại là họ rất là độc lập về tài chính.
không đồng ý với cái chuyện Em đó. không đồng ý đó, với đúng cái không? chuyện độc lập tài chính thì sẽ để cho họ trả tiền nha. Thì em thuộc trong cái phần trăm là khoảng Như vậy thì như thế nào? Như vậy thì như thế nào? Tức nghĩa là em rất là độc lập về tài chính nhưng em vẫn thích đàn ông trả tiền. Second day có thể là em sẽ trả, nhưng mà first day em vẫn luôn thích đàn ông trả. có thể Có thể thôi. Nhưng mà cái fact hồi nãy là của một cái nghiên cứu bên Mỹ đúng không? Yes. Thì anh nghĩ là văn hóa bên đó họ khá là thoáng Chính rồi. xác. Văn hóa Việt Nam mình thì hoàn toàn khác. Văn hóa khác, và ngay cả ví dụ như là em thấy được rằng là cái ngay cả vấn đề về woman empower ở bên Mỹ á, nó đã được kiểu như mọi người đã lan rộng nó từ rất là lâu rồi, mà ở Việt Nam thì thật ra là mới gần đây thôi chứ không phải là lâu lắc gì. Cho nên là có thể là trong tương lai thì cái số người nữ ở Việt Nam muốn trả tiền cho first day sẽ nhiều hơn. Nhưng là một người đã tự chủ thì đã tự chủ tài chính từ rất là lâu thì em nói thật là em vẫn thích được đàn ông trả tiền. That's cute. Ok, đối với góc nhìn của Dustin nha, tại sao hồi lúc đầu Dustin nói là dù gì đi chăng nữa, dù mình đi với cả một người phụ nữ hay là một người đàn ông hay là một người trong LGBT, bất kể ai mình cũng luôn thủ sẵn cái tâm lý là mình sẽ mở đầu bằng cách là mình muốn mời họ và mình xem là phản ứng của họ sau con đó là gì. Thấy thí dụ nhất là đối với phụ nữ, nhất là đối với cái này phụ nữ. em công nhận nha. Tại sao? Thì đối với mình, và cũng có một cái từ để mình diễn tả cái suy nghĩ, cái quan niệm đó là the pink tax. Có nghĩa là xã hội cho rằng người phụ nữ họ cần phải chi trả rất là nhiều những cái khoản tiền cho những cái personal products, những cái sản phẩm mà để chăm sóc đời sống cá nhân như là make up, tóc tai, quần áo, trang điểm đủ thứ, và đôi khi đàn ông không cần và họ tốn nhiều tiền hơn và họ tốn nhiều thời gian để chuẩn bị cho một buổi hẹn hơn. Và ở vị trí của một người đàn ông thì mình thấy mình trân trọng điều đó và mình muốn mời họ bởi vì họ phải chịu một cái pink tax. Vậy anh có thể tạm dịch cái pink tax này là thuế phá đẹp đúng không? Cũng có thể là một cái dạng, một cái chi phí mà chỉ có phụ nữ mới phải trả nhiều và họ tốn rất là nhiều cho cái chuyện đó, cho nên là họ xứng đáng được mời trong những cái buổi hẹn hò đầu tiên hoặc là nhiều buổi hẹn sau đó. Mọi người nghĩ sao? Em rất đồng tình. Ngay từ đầu hồi nãy em đã nói rồi là khi mà mình đi tốn tiền foundation, eyeliner, lông mi, rồi môi son, rồi dầu thơm, rồi ngay cả quần áo xinh đẹp này nọ các kiểu ABCD thì em vẫn luôn luôn cảm thấy việc mà người đàn ông trả cho cái first date hay là họ trả tiền nó rất là dễ thương. Anh Leo, anh đồng ý luôn. Không chỉ là đối với anh, không chỉ là first date mà giống như cái relationship, cái mối quan hệ của anh bây giờ này, thì anh luôn luôn trả khi mỗi lần mà hai đứa hẹn hò với nhau, và bạn đó thì cũng thoải mái thôi. Và một cái dễ thương khi mà các bạn nữ nếu mà cảm thấy mà cái chuyện mà cứ để người đàn ông trả tiền hoài ngại thì các bạn cứ có thể dành một cái số tiền, bạn mua một cái gift hay một cái quà gì đó. Đúng rồi, thật ra thì đâu phải lúc nào trong cái mối quan hệ của tụi mình nó cũng chỉ có cái việc là trả tiền cho việc đi ăn không thôi, đúng không ạ? Ví dụ như là em cũng rất là thích như vậy, vì như là em rất là thích, đơn giản là đi thì em thích cái cảm giác được Jeff trả tiền. Nhưng mà ví dụ như là em sẽ làm những cái chuyện khác, ví dụ như là em sẽ mua những cái đồ dùng nhỏ nhỏ, hay là ví dụ như là như này, con trai á, thì em không biết là mọi người như thế nào, nhưng mà Jeff có một cái sự gọi là kiểu khái niệm thời trang của Jeff nó hơi lạ, kiểu nó hơi mắc cười á, cho nên thành ra là em dành cái số tiền, ví dụ như thay vì em trả cho những cái bữa ăn thì em sẽ dành tiền để em đi mua những cái đồ mà em thấy là rất là phù hợp với dáng người của Jeff và với cái tính cách của Jeff. Thì cái cách đó cũng là cái cách mà chúng ta cân bằng cho một cái mối quan hệ. Chắc nói về cái vấn đề thời trang chắc anh cũng, hoặc là có thể đàn ông cũng giống nhau một phần nào. Chẳng hạn như anh đi, về những bộ đồ vest thì anh chỉnh chu á, anh rất là tinh tế trong chuyện này, anh đi chọn đủ thứ. Nhưng mà về cái casual wear đó, đồ mặc hàng ngày anh sao không được. Thành ra là cũng rất cần mấy bạn phụ nữ là để ý xong rồi mua giùm mình mấy cái đồ đó. Chẳng hạn như mới đây nè, anh đi Đà Lạt thì bạn gái anh biết và dẫn đi mua cái áo khoác. Nó rất là đơn giản thôi, nó không có quá nhiều tiền. Và nếu anh ăn mặc bình thường ra ngoài buổi hẹn đầu tiên không một ai đánh giá anh, nhưng nếu một người phụ nữ mà ăn mặc bình thường nó rất là kỳ luôn thì họ sẽ bị đánh giá. Và đúng rồi, và nếu mà kinh nghiệm bản thân luôn, nếu mà lần nào mà anh mời một bạn mà anh đang muốn hẹn hò với bạn đó mà bạn đó mặc đồ rất là bình thường, rất là thoải mái thì anh biết là bạn này xem mình là bạn luôn.
Em đã xin hỏi thêm một câu nữa hơi deep nha. Ok. Cái tư tưởng là mình là đàn ông, mình luôn sẽ phải chi trả cho người phụ nữ trong những buổi hẹn đầu tiên, vì họ phải chi trả rất nhiều thứ cho sắc đẹp, cho việc chuẩn bị quần áo tóc tai rồi. Nhưng có khi nào anh nghĩ là cái hành động đó của mình xuất phát từ việc mình cho là mình thượng đẳng hơn phụ nữ, cho nên mình dùng tiền Anh chưa bao giờ mời họ. Dạ. Nó gọi là benevolent sexism. Ok. Vì mình cho rằng mình thượng đẳng hơn phụ nữ. Chà. Có không? Có khả năng bây giờ anh không nghĩ ra, nhưng mà em đã từng rơi trường hợp đó rồi. Em cũng có thể trả lời trong vai trò của người phụ nữ mà Thì em được mời. Em đã từ chối được mời khi em cảm nhận được cái chuyện đó. Khi em cảm nhận cái sự thượng đẳng và cái kiểu mà họ, đó là dấu hiệu của sự thượng đẳng. đúng rồi, coi khinh người phụ nữ. Kiểu là anh trả tiền là anh là đàn ông mà kiểu vậy thì xin lỗi nha, chị đây cũng có tiền, không cần, chị đây tự giả. Đã từng rất là nhiều lần em Nhưng gặp. mà có một cái hành động cụ thể nào để khiến cho em nhận ra được là họ đang coi thường em, họ đang tỏ ra là người thượng đẳng không? Chắc là phải có hành vi hay là lời Đúng, nói gì có đúng những không? cái hành vi rất là nhỏ nhỏ mình có thể cảm nhận được. Em giả sử giống như là em thấy họ đụng chạm bạn bè của em hay là cố gắng đụng chạm em nhưng mà không có consent, đó là không có sự đồng thuận của em. Rồi xong rồi họ nói quá nhiều về bản thân của mình và show up rằng là mình rất là có rất là nhiều tiền. Em giả sử nha, có một lần em đi một cái club cũng khá là nổi tiếng chung với lại nhóm bạn của em, thì có hai bạn trai đó mới vừa tới và chào tụi em xong. Sau khi chào tụi em á, mọi người có biết tới câu thứ ba nói gì không? Nói gì? Anh làm ở đâu đó luôn. Yeah. Ba mẹ anh là chủ của cây xăng. Oh no. Từ cái giây phút đó mọi người hiểu không, là coi như là bạn nói là để anh mời chứ em không hề muốn bạn mời em, tại vì em không muốn dây dưa với loại đàn ông như thế này. Cái chuyện này nó lại link với lại tập 1 tụi mình đúng không? Yes. Đó là đến thì chỉ cần nói anh tên gì thôi là được rồi. Chính xác, cho nên là mọi người làm ơn hãy coi lại tập 1 của tụi mình luôn nha. Vậy thì mình giải thích một chút để cho mọi người hiểu định nghĩa benevolent sexism nha. Có nghĩa là sự phân biệt giới tính một cách cực đoan. Không, benevolent là tỏ ra nhân từ. Nó dùng để giải thích cho những cái thái độ đối với phụ nữ với vẻ ngoài có vẻ tích cực. Là tôi là nam thì tôi sẽ take care cho người phụ nữ đó, bởi vì họ là những người yếu đuối cần được bảo vệ. Nhưng nó lại hàm ý một cái sự khinh miệt nha. Vậy là tiếng Anh nó là một cái sự tích cực toxic, một sự coi thường, một sự tích cực độc hại từ một bởi người vì đàn ông. người đàn ông cho là người phụ nữ là yếu đuối, là mỏng manh, là cần giúp đỡ và bảo vệ. Cái này nó còn nguy hiểm hơn bởi vì nó tiềm ẩn. Yeah. Còn bản thân anh thì bởi vì thực ra là từ lúc mà anh mới bắt đầu đi làm á, anh đã gặp rất là nhiều những người phụ nữ mà phải gọi là siêu giỏi, siêu tư duy, siêu thông minh, thì mình chẳng có bao giờ mình coi mình hơn người ta hết chứ. Ngay cả đối với đàn ông chẳng bao giờ mình coi mình hơn người ta hết. Có thể là những người đàn ông mà coi thường phụ nữ họ chưa gặp được những người phụ nữ trên cơ. Cầu mong cho họ gặp được những người phụ nữ mà trên cơ vậy, rồi thì họ sẽ thay đổi suy nghĩ hoặc là quan điểm. Em hay nói cái câu là để đời xô đẩy đi rồi hiểu. Đúng rồi. Ok, vậy thì đó là những cái sự thật, những cái fact, những cái số liệu. Tuy nhiên mình có thể đồng ý hoặc là bất đồng quan điểm. Vậy thì trong cái phần tiếp theo, phần 3 sẽ là cái lúc mà Dustin, anh Bartender Leo hoặc là Minh Trang sẽ có những cái quan điểm cá nhân để mà đưa ra những cái kinh nghiệm bỏ túi nếu mà mình gặp những tình huống khó xử trong việc là ai trả tiền khi đi bar. Thì mọi người có thể top nhặt. Ok. Để nhanh nào. Yes. Ok, bây giờ tụi mình sẽ đến ngay với phần tips để cho mọi người có thể dễ dàng có thêm một số những cái gợi ý về chuyện là có nên trả tiền hay không, và khi nào chúng ta nên trả tiền. Tất nhiên là luôn trả tiền rồi, chứ không thể nào quỵt được. Thế là ai sẽ là người trả tiền. Nhưng mà trước đó thì alo anh Bartender Leo ơi, hôm nay chúng ta sẽ uống gì vậy? Ok, thì cái món thứ 3 là một cái món tên nó cũng kêu lắm. Dạ. Là món ngôi nhà trên mây. Thật ra thì hôm nay hơi
trục trặc kỹ thuật về cái phần trang trí chút xíu. Bình thường anh trang trí bằng kẹp bông gòn của Việt Nam, nó bong bong, nó tơ tơ những mây vậy đó. Nó đến từ cái brand story của Zacapa thôi. Đó là cái rượu rum Zacapa được ủ ở trên độ cao hơn 2.000 mét với mực nước biển. Ở trên đó là mây nó bao phủ. Ở cái vùng đất Zacapa là ở nước Guatemala, nó rất là nóng ẩm. Thì thành ra để mà ủ rượu á, các bạn phải đến một cái nơi mà nhiệt độ nó lạnh, thì bạn phải đem lên núi. Ở trên đó là khu vực đó là mây bao phủ, nên Zacapa có một cái câu nói về cái brand của mình, đó là age above the cloud, ủ ở trên mây. Thì anh mới lấy câu brand story đó, anh đặt cho cái tên cái món này. Ngủ ở trên mây, ủ ở trên mây. Sao em nghe thành ngủ ở trên mây vậy trời? Age above the cloud mà. Anh tôi là bây giờ là ngủ quá rồi nha, anh tôi ơi luôn đó nha. Món này sẽ ngọt ngọt và các bạn sẽ thấy nó hơi có cái vị của thịt bacon. Thịt bacon. Bacon áp chảo. Sát thịt quá. Sẽ có một chút xíu vị đắng của sô-cô-la đắng, một chút xíu bacon xông khói. Ngon. Ngon. Ok, chúng ta sẽ đến với cái phần quan trọng nhất của mỗi một tập cởi mở happy hour, và cũng là phần Dustin thích nhất, bởi vì những cái kinh nghiệm bỏ túi luôn là những cái mà có lẽ là khán giả sẽ nhớ nhất. Thôi bây giờ cho bé nói trước được không? Được chứ. Tại vì thật sự là bé rất là sợ rum mọi người, cho nên là thành ra bé sẽ uống trước, bé sẽ nói trước như thế này. Thứ nhất á, là thật sự nó không phải là khó khăn gì trong cái chuyện là nếu như bạn không có kinh tế để bạn có thể trả bill cho một người con gái, hãy chọn một cái nơi mà các bạn có thể cảm thấy là nó đủ với lại cái khả năng tài chính của các bạn để trả, để nó sẽ cảm thấy dễ dàng hơn. Còn đối với lại những cái trường hợp như là bạn bè á, cũng đừng cảm thấy quá là đặt nặng khi mà tụi mình kiểu như là ai mời thì nó phải trả thì không cần thiết. Và chúng ta có thể dễ dàng như thế này nè, hãy hỏi đi, hãy cứ hỏi cái người mà đi uống cùng với mình xem coi là hôm nay mình có thể mời bạn được không. Nhưng mà đừng quên là trước khi hỏi bạn, hãy hỏi chính bản thân của mình là hôm nay mình có cảm thấy comfortable, mình có cảm thấy dễ chịu, mình cảm thấy là cái túi tiền của mình có đủ để trả cho cái hôn này hay không. Đồng ý. Hỏi bản thân mình trước. Đúng rồi. Khi mà mời người khác. Yes. Nói chung là mấy cái xì diện bỏ đi mọi người, mấy cái xì diện không có ăn được đâu, mấy cái xì diện không có sống được đâu mọi người, bỏ xì diện đi. Phần tip của anh thì với cái vị trí là một bạn bartender hay là một bạn bar owner thì để giúp cho khách hàng dễ dàng hơn trong cái chuyện tính tiền, và đặc biệt là chia bill đó, thì ngay từ lúc mà mình thấy một cái nhóm bạn hay là một nhóm khách vào đông chút xíu 3-4 người trở lên, thì khi mà order thì nhận cái món đầu tiên á, mình sẽ hỏi là anh chị mình trả chung hay là mình trả riêng. Mình hỏi từ đầu luôn, nó sẽ giúp cho các bạn chia cái bill ngay từ đầu. Chứ mà mình sẽ không biết được là cái tửu lượng của nhóm khách đó là nhiều hay ít, hay là từng cá nhân uống nhiều hay uống ít. Đến khi mà đến cuối một buổi mà khách mới nói là anh muốn chia bill là không làm được thì rồi đó. Bạn sẽ không nhớ hết được là ai uống cái gì. Nên hãy hỏi ngay từ đầu luôn, anh chị mình trả chung hay trả riêng. Đúng rồi. Đó là cái tip của anh. Thật ra là cái chuyện mà ai trả tiền á là một câu hỏi mẹo xưa như trái đất rồi. Qua cái việc mà mình trả lời được cái câu hỏi này á, có nghĩa là mình sẽ biết được cái chuyện mà hỏi ai trả tiền nó là một cái cách để hiểu được quan điểm của mỗi người về chuyện bình đẳng giới, đúng không? Tiếp theo là đây là lúc mà mình hiểu về làm thế nào để tôn trọng người đối diện. Thứ ba là nó thể hiện được cái sự khéo léo trong giao tiếp của mỗi người. Và thứ tư là nó có thể dự báo tương lai mối quan hệ, có thể là người yêu, là hẹn hò hay chỉ là bạn bè. Vì vậy bạn lựa chọn xem cái mục đích của bạn đối với mối quan hệ đó là gì. Bạn sẽ có những cái hành xử đúng đắn hơn. Một trong đó là những cách mà bạn chọn trả tiền hay là chọn chia bill, hay để cho người ta trả tiền. Vì vậy thì em nghĩ là khi mà anh Dustin nói ra em rất là đồng ý nha. Các bạn đừng có ép bản thân của mình quá trong cái chuyện là nếu mà mình không có khả năng chi trả theo kiểu là chia đều ra nhưng mình uống rất là ít thì cũng đừng có làm khó mình quá. Hãy honest, là hãy thành thật với là ok, túi tiền của mình có thể trả được bao nhiêu, và mình cứ nói thẳng ra là hôm nay ta không có đủ thì ta chỉ uống bao nhiêu daily thôi và mình chỉ trả bao nhiêu daily thôi, thì nó sẽ vẫn ok hơn. Hoặc ví dụ như các bạn đi hẹn hò đi, đừng cố gắng dẫn đến những cái nơi quá là sang đi, tại vì khi mà bạn set up cho người ta một cái sự kỳ vọng rằng bạn có bao nhiêu đây tiền mà sau đó bạn không có khả năng keep it up, là tiếp tục với cái đó, thì nó sẽ khó khăn hơn rất là nhiều. Nên là hãy cứ honest, thành thật với cái túi tiền của mình trước, và sau đó là
mình tin rằng đó là good communication, good relationship, tức nghĩa là cái khả năng mình nói chuyện tốt bao nhiêu, mình có khả năng trao đổi tốt bao nhiêu thì cái mối quan hệ đó luôn luôn tốt, cho dù là tình yêu, tình bạn, tình đồng chí, tình này tình kia, đó là như vậy hết. Đừng ép bản thân của mình quá trong cái chuyện chia bill hay là ai trả. Và cuối cùng nữa đó là như thế này, cái việc mà trả bill á, ngay cả bản thân của những cái người đi trả bill nha, hãy trả khi có thể và trả đừng bao giờ sân si. Là sao? Trả không sân si là sao? Trả không sân si thôi, kiểu là đừng có trả xong rồi kêu là ôi trời tao đi chơi với nó, tao trả cho nó suốt mà nó đối xử với tao như vậy. No, vì quyết định trả bill là quyết định của bạn, đừng sân si về chuyện đó. Ok, nếu mà như hồi nãy Trang có nói một cái ý rất là hay là quản lý kỳ vọng ngay những buổi hẹn đầu tiên. Tại vì cái khó nhất là cái buổi hẹn hò giữa những người mà kiểu đang tìm hiểu nhau á. Đừng bao giờ nâng kỳ vọng quá cao. Giảm xuống tất cả những kỳ vọng đó cho người đối diện để họ không expect là ok họ sẽ được mời ngay từ đầu. Luôn luôn ở cái thế cân bằng ngay từ đầu. Rủ thôi. Rủ thôi. Trang, hôm nay mình đi uống ở đây nhé. Anh mình chứ không phải là đi. Trang, anh mời em đi uống. Thì cái kỳ vọng nó khác. Ok. Ôi tiếng Việt quản lý kỳ vọng. Managing expectations. Anh. Chữ mời đó là cái bẫy. Thì hãy nói là chữ rủ đi ha. Rủ đi. Ok. Nào, chúng ta hãy cùng rủ nhau đi nè. Và cuối cùng thì tụi mình cũng muốn mỗi người gửi đến cho các khán giả của Cởi Mở Happy Hour một cái key takeaway. Key takeaway của Trang là một người phụ nữ độc lập về tài chính. Thì khi mà tôi để bạn mời tôi là bởi vì tôi muốn, đó là tôi đang cho bạn một cái cơ hội cho cái lần hẹn thứ hai. Ok, make sense. Còn hay quá trời. Anh Leo, tập tay cái nữa. Anh Leo nào, câu của anh là gì? Câu của anh hả? Câu của anh thì ngay cả là hẹn hò, mối quan hệ đối tác hay là bạn bè thì anh sẽ có một câu này là tôi sẽ trả khi mà bạn xứng đáng. Ây da. Không, nhưng mà tức nghĩa là cho dù là tụi mình chia bill thì bạn vẫn rất là xứng đáng. Chỉ là khi mà tôi đã trả cho bạn thì thật sự tôi coi trọng bạn rất nhiều. Thì cắt nghĩa ra cái câu anh vừa nói đó là anh sẵn sàng anh trả tiền khi mà anh cảm thấy bạn xứng đáng với chuyện đó, và anh hoàn toàn thoải mái để được trả tiền. Ra đường luôn phải có tiền mọi người. Một khi bạn đã đến một cái quán mời một ai đó, hãy chắc chắn là bạn có thể chi trả được cho mình và người đó. Rồi, như vậy thì mình nghĩ là cái Cởi Mở Happy Hour hôm nay cũng đã bóc tách được rất là nhiều những cái lấn cấn trong việc là đi bar xong rồi build ra thì làm sao để thể hiện được mình là một cái người mà đàng hoàng, mình vẫn có hiểu biết, mình tôn trọng đối phương. Vậy cuối cùng vẫn là nếu chúng ta là người tử tế thì chúng ta sẽ luôn luôn hành xử một cách tử tế cho dù chúng ta nằm ở giới tính nào. Và hẹn gặp mọi người ở cái tập tiếp theo của Cởi Mở Happy Hour. Bye bye. Cheers. Cảm ơn Leo, cảm ơn Minh Trang, Cảm ơn mọi người, cảm ơn Dustin Nguyễn, Dustin Phúc Nguyễn.